Đừng mà. Đừng đánh nữa. Sư phụ, đừng đánh nữa. Đoạn Lãng, lần nào con cũng không chịu nổi sợi xích sắt thứ hai của người. Cứ thế này thì... Bạch Hoa Nhân, sư phụ của Đoạn Lãng, bao giờ con mới có thể chém đứt sợi xích sắt cứu người ra ngoài? 1 năm qua, con cũng coi như đã đạt được chút thành tựu nhỏ. Ta biết con vẫn luôn rất cố gắng. Vậy thế này đi, ta sẽ ban thưởng cho con. Ban thưởng sao? Người còn có thể ban thưởng gì cho con nữa chứ? Bộ giáp xích này được rèn từ hàn thiết ngàn năm, hấp thụ tinh hoa nhật nguyệt. Con bình thường hãy mặc sát người, trừ lúc tắm rửa, tuyệt đối đừng cởi ra. Sư phụ, đừng coi thường bộ giáp xích này. Mỗi phút trôi qua, nó sẽ tăng thêm 5 kg. Khi con không còn cảm nhận được trọng lượng của nó nữa, con sẽ đại thành thần công. Đến lúc đó, giúp ta, dễ như trở bàn tay. Lãng Nhi. Sư phụ, Đồ Nhi xin cáo lui trước. Thằng nhóc thối, nhớ mang thêm rượu cho ta nhé. Còn bộ giáp xích của con nữa, tuyệt đối đừng để người khác biết. Không ngờ, chỉ trong vòng chưa đầy 1 năm, thằng nhóc này lại có thể tay không chém đứt nửa sợi xích này. Đệ tử này, ta thật sự đã kiếm được món hời lớn rồi. Ai đã đặt cái chuông lớn này ở đây? Trường Sinh Trung. Nâng lên. Ai đã gõ chuông? Đoạn Linh Nhi, trưởng nữ Đoạn gia. Đoạn Chính Nghĩa. Còn làm sao? Các người đang làm gì vậy? Ngươi chính là một tên tạp chủng. Cha, hắn đã lén nhìn con tắm. Con muốn lấy mắt hắn ra. Cha, người phải làm chủ cho con. Muội đang hoàn toàn vu khống. Ta chỉ đi ngang qua phòng muội, chưa có vào đâu, sao lại thành lén nhìn ngươi tắm được? Ngươi nói bậy. Nếu ngươi không nhìn thấy, ngươi kêu cái gì? Bóng dáng đó. Đoạn Lãng. Đoạn Ngọc, trưởng tử Đoạn gia. Ngươi tuy là vô tình phạm lỗi, nhưng sai là sai rồi. Mau xin lỗi muội muội đi. Vâng, là con sai rồi. Nhưng con thề với trời, con cái gì mà con? Ngươi, cái đồ tạp chủng nhỏ bé này. Mẹ ngươi đã có thể leo lên giường của đại bá, thì ngươi cũng có thể lén nhìn ta tắm. Chẳng lẽ trong nhà này ngươi đã nhìn thấy tất cả phụ nữ rồi sao? Ti tiện. Đoạn Linh Nhi, muội đừng được voi đòi tiên. Ngươi, con còn không nhận lỗi sao? Con quên ta đã dạy con thế nào rồi sao? Đoạn Lãng, ngươi có biết Linh Nhi là muội muội ngươi không? Biết. Tốt. Theo gia pháp Đoạn gia, sẽ đuổi mẹ con ngươi ra khỏi Đoạn gia. Hôm nay lấy đôi mắt của ngươi cũng là lòng nhân từ của Đoạn gia đối với ngươi. Nhị gia, tôi cầu xin ngài. Đoạn Lãng, tuy nó có lỗi, nhưng ngài không đến mức phải lấy mắt nó chứ. Cầu xin ngài trừng phạt nó thế nào cũng được. Tôi cầu xin ngài. Người đâu? Nhị thúc, khoan đã. Ngọc Nhi, con là thiên tài, 100 năm khó gặp của Đoạn gia. Mặc dù con và Đoạn Lãng đều là con của đại ca, nhưng hai đứa thật sự là một trời một vực. Nói nhiều vô ích. Hôm nay con không bảo vệ được hắn ta đâu. Nghe rõ chưa? Tiểu nghiệt chủng. Ở Đoạn gia này, sinh tử của ngươi và mẹ ngươi chẳng ai quan tâm, thậm chí còn không bằng một hạ nhân trong nhà tôn quý. Hôm nay ta chính là muốn lấy mắt ngươi, khiến ngươi cả đời này trở thành một phế nhân. Còn chờ gì nữa? Ra tay. Khoan đã. Nhị thúc, ngài muốn dùng gia pháp, con không có quyền can thiệp. Đoạn Lãng, hắn có lỗi trước, hắn cũng không có gì để nói. Chỉ là cha con ngày mai sẽ mang đến tin tức của Trường Sinh môn. Đại hội Trường Sinh 10 năm một lần sắp bắt đầu rồi. Cha với tư cách là gia chủ Đoạn gia, đương nhiên sẽ đem danh sách của 3 người chúng con nộp lên. Trong thế hệ trẻ của Đoạn gia cũng chỉ có 3 người chúng con tên Nhị thúc hẳn là hiểu rõ.
Việc tiến vào trường sinh môn có ý nghĩa gì? Có nghĩa là ở Dung Thành, chúng ta có thể đối đầu với Mã gia. Dù sao Mã gia đã sớm có người tiến vào nội môn trường sinh môn, mà Đoạn gia chúng ta lại đang thiếu hụt nhân tài. Nếu như mất đi cơ hội lần này, e rằng sẽ khó mà vực dậy được nữa. Nhị thúc, ngài sẽ không vì cái nhỏ mà mất cái lớn chứ? Cha, con nói gì? Cái tên phế vật này có thể vào trường sinh môn? Thật là một trò cười. Hắn ta có thể vào trường sinh môn hay không, có lẽ còn quá sớm để nói. Vẫn xin nhị thúc cho hắn ta một cơ hội. Được, vậy ta sẽ cho ngươi nhìn thế giới này thêm vài lần nữa. Đợi khi khảo hạch kết thúc, nếu như ngươi không tiến vào trường sinh môn, ta vẫn sẽ lấy đôi mắt của ngươi ra. Cút. Mẹ. Đại thiếu gia, cảm ơn ngài vừa rồi đã nói giúp cho Đoạn Lãng. Cảm ơn, ca. Không cần cảm ơn ta, muốn giữ lại đôi mắt này của ngươi thì hãy xem ngươi ngày mai liệu có thể vượt qua kỳ khảo hạch của trường sinh môn không. Nếu có thể trở thành đệ tử nội môn của trường sinh môn thì mọi chuyện đều ổn, bằng không gia chủ đến. Cha. Đoạn Chính Hưng, gia chủ Đoạn gia. Ngọc Nhi, ngày mai là đại hội gia tộc của trường sinh môn, con hãy chuẩn bị thật tốt. Đoạn gia trông cậy vào con đấy, cha cứ yên tâm. Cung nghênh gia chủ trở về. Đại ca. Đại ca, bên trường sinh môn nói sao? Đại hội gia tộc lần này có giống như mọi khi không? Quy tắc của đại hội gia tộc tất nhiên là không thay đổi. Chỉ là hôm qua trường sinh môn đã xảy ra một chuyện lớn. Nghe nói trường sinh môn này có một thần khí tên là Trường Sinh Trung. 100 năm trước nó đã biến mất cùng với thủy tổ Trường Sinh. Thế nhưng hôm qua Trường Sinh Trung đã xuất hiện và còn được người ta gõ vang 3 tiếng liền. Nghe nói năm xưa ngay cả thủy tổ Trường Sinh cũng chỉ gõ vang được 2 tiếng. Vậy mà đã trở thành tổ sư của tông môn đệ nhất thiên hạ. Vậy đại bá, người này có thể gõ vang 3 tiếng, chẳng phải là vô địch thiên hạ rồi sao? Đúng vậy. Người tài giỏi phi thường như thế nào mới có thể gõ vang 3 tiếng chứ? Hơn nữa tối qua ta chẳng nghe thấy tiếng nào cả. E rằng chỉ có nhân vật như môn chủ trường sinh môn mới có thể nghe thấy thôi. Nếu tìm được người gõ chuông này thì tốt quá. Đến lúc đó đừng nói là Dung Thành, ngay cả toàn bộ Xuyên Châu chúng ta cũng có thể có được một chỗ đứng. Phải rồi, đại hội gia tộc ngày mai đã chuẩn bị xong chưa? Cha, giải đấu võ lần này chúng con sẽ cử 3 người ra trận. 3 người sao? Đại bá, ngoài Ngọc ca còn có con và cái tên Đoạn Lãng đó nữa. Người không phải là không biết chứ? Cũng tốt, Đoạn Lãng cũng đã đến tuổi để tham gia đại hội gia tộc rồi. Các con cứ lui xuống chuẩn bị đi. Mẹ, sao người lại vội vàng như vậy? Lãng Nhi, chúng ta mau đi thôi, gia tộc này không dung thứ cho chúng ta. Nhân lúc đại hội gia tộc chưa bắt đầu, mau đi thôi. Mẹ, chỉ vì con là con riêng của Đoạn gia, người từng là nha hoàn của Đoạn Chính Hưng, nên chúng ta đáng bị người khác ức hiếp, đáng bị người khác coi thường sao? Phải. Nói về tư chất thiên phú, con không bằng Đoạn Ngọc. Nói về xuất thân, con cũng không bằng Đoạn Linh Nhi. Nhưng con không tin sự sang hèn do xuất thân mang lại là không thể thay đổi được. Ngày mai chính là đại hội gia tộc 10 năm một lần. Nếu bây giờ chúng ta rời đi, sẽ bỏ lỡ cơ hội duy nhất để thay đổi vận mạnh. Nhưng mà lỡ như con thất bại thì sao? Yên tâm, con còn phải giữ đôi mắt này để đưa người đi ngắm nhìn thế giới này thật kỹ. Lãng Nhi. Sư phụ ơi, rượu đến rồi. Nhanh, mau đặt rượu xuống để vi sư thử xem thực lực của con bây giờ thế nào. Được, sư phụ muốn thử thế nào? Dùng toàn bộ sức lực của con giúp vi sư phá vỡ xiềng xích này. Được. Mở. Không ngờ xiềng xích này đã giam cầm lão phu 100 năm rồi. Chúc mừng sư phụ đã thoát khỏi xiềng xích, giành lại tự do. Nào, mau mau uống với ta một chén đi. Được. Sư phụ, thật ra có một chuyện con muốn nói với người. Chuyện gì vậy?
Ngày mai chính là đại hội gia tộc của Trường Sinh Môn. Con đã đăng ký rồi. Trường Sinh Môn. Không ngờ quanh đi quẩn lại, đệ tử của lão phu vẫn phải vào Trường Sinh Môn đó. Được rồi, con đi đi. Cảm ơn, sư phụ. Nào, uống rượu đi. Này huynh, Lưu Ngọc Thanh, gia chủ Lưu gia. Xem ra lần đại hội gia tộc này, hai nhà chúng ta lại hết hy vọng rồi. Đúng vậy. Trần Long, gia chủ Trần gia. Chưa kể, con trai của Mã Tứ Hải, thiên phú dị bẩm. Ngay cả Đoạn Ngọc của Đoạn gia, nghe nói cũng là một kỳ tài luyện võ đó. Đúng rồi, huynh này, người gõ chuông kia có tung tích gì không? Chuyện này chẳng khác nào mò kim đáy bể. Ai mà tìm được người gõ chuông này, nhất định sẽ trở thành gia tộc thường trú của Trường Sinh Môn. Cả đời này không cần lo lắng nữa. Đại bá, cha, các gia tộc đều đang tìm người gõ chuông này. Chẳng lẽ đại hội gia tộc còn không quan trọng bằng người gõ chuông này sao? Đương nhiên rồi. Tìm kiếm người gõ chuông là một mối làm ăn, một vốn bốn lời. Chỉ tiếc là người gõ chuông. Chẳng lẽ mình lại gây chuyện rồi sao? Biết thế đã không gõ. May mà không ai phát hiện. Đoạn gia chủ, Đoạn gia các người thật là con cháu đầy đàn nha. Mã Tứ Hải, gia chủ Mã gia. Một lúc đã có 3 người đến. Đại hội gia tộc này lại không phải là đánh luân phiên. Đông người chưa chắc đã tốt đâu. Mã gia chủ, hương hỏa thịnh vượng. Đương nhiên là gia tộc Tích Đức. Một cây độc đinh, khó tránh khỏi xảy ra chuyện gì ngoài ý muốn. Đến lúc đó, nếu thực tự tuyệt tôn thì phiền phức lắm. Đoạn gia chủ đúng là lo bò trắng răng mà. Ta Mã Tứ Hải chỉ với một đứa con trai duy nhất, ở Dung Thành đã áp đảo Đoạn gia các người mấy chục năm rồi. Mọi người đều thấy rõ mà. Nếu sinh thêm vài đứa nữa, Đoạn gia ở Dung Thành này e rằng sẽ biến mất đấy. Ngươi. Đúng rồi, nghe nói đại hội gia tộc hôm nay, ngươi vì muốn tranh số lượng đã mang cả đứa con nghiệt chủng của tiểu thiếp ngươi sinh ra đến rồi sao? Biết là Đoạn gia các người đông đúc thịnh vượng, không biết còn tưởng rằng Đoạn gia các người không còn ai nữa chứ. Lão già miệng thối nhà ngươi, chẳng phải chỉ dựa vào trong Trường Sinh Môn có đệ tử nội môn của nhà các ngươi sao? Kiêu ngạo cái gì chứ? Nói nhiều vô ích. Lát nữa thi đấu, quyền cước không có mắt. Con trai có, đừng nói ta không nhắc nhở. Trên lôi đài, chỉ cần đừng đánh mất mạng là được. Hãy cho bọn chúng biết, thực lực của gia tộc số 1 Dung Thành không phải là hư danh. Chỉ đám gà mờ này của bọn chúng, con một quyền một đứa. Các ngươi rửa sạch cổ chờ mất mạng đi. Trưởng lão Trường Sinh Môn, Mộ Bạch chân nhân đã đến. Mộ Bạch chân nhân, giám khảo khảo hạch của Trường Sinh Môn. Tham kiến Mộ Bạch chân nhân. Khảo hạch của Trường Sinh Môn bây giờ bắt đầu. Xin thỉnh tổ sư họa tượng. Bức họa này sao lại giống y hệt sư phụ của ta vậy? Thật là vô lý quá đi. Đám hậu bối này vậy mà lại biến lão phu thành họa tượng. Hỏng rồi. Hôm qua giúp sư phụ tháo gông xiềng, sức lực vẫn chưa hồi phục. Ngươi làm sao vậy? Cuộc tỷ võ này còn chưa bắt đầu mà ngươi đã đổ mồ hôi đầm đìa rồi. Quả nhiên phế vật vẫn là phế vật. Linh Nhi, ta đoán thằng nhóc này là nghiệt chủng của Đoạn gia chủ phải không? Thể trạng yếu ớt như vậy, chẳng lẽ là không đủ dinh dưỡng sao? Người Đoạn gia còn chưa đến lượt ngươi chỉ trích. Hạng mục đầu tiên, dâng hương tổ sư. Mỗi người có thời gian 1 nén hương, leo lên bậc thang để dâng hương cho tổ sư. Mỗi khi lên một bậc thang, trọng lượng bản thân sẽ tăng gấp đôi. Leo càng cao, gánh nặng càng lớn. Leo càng cao, thành tích càng tốt. Khảo hạch bắt đầu. Bước lên nhận hương. Ta đi trước.
Ghi bậc thứ tư. The film was translated and narrated by M Media. Ta đi trước. Khoan đã, ta thấy chi bằng thế này. Chúng ta cùng nhau xuất phát, cùng nhau tiến lên. Như vậy cũng tiện để Mộ Bạch chân nhân có thêm thời gian quý giá. Thế nào, Lưu huynh? Cuộc tỉ thí hôm nay có trò hay để xem rồi đây. Ba vị này hẳn là những người mạnh nhất trong thế hệ trẻ của Dung Thành rồi. Bước lên nhận hương. Khoan đã, Đoạn gia ta còn có một người nữa. Cứ cố gắng hết sức. Đại ca, huynh không thật sự nghĩ rằng hắn có thể lên đó dâng hương cho tổ sư chứ? Muốn giữ lại đôi mắt của hắn, e rằng là không thể rồi. Có thể hay không, không phải do mỗi quyết định. Khảo hạch bắt đầu. Gấp 3 lần trọng lượng bản thân, ít nhất cũng phải 150 kg. Hắn nhẹ nhàng nhảy một cái là có thể đột phá. Không ngờ Dung Thành này quả nhiên là nơi ẩn chứa cao thủ. Mã Gia Học này không ngờ lại mạnh đến thế. Hy vọng hắn chỉ có sức mạnh xung thôi. Không sao cả, thua một ván, vẫn còn ván tiếp theo. Các ngươi chỉ biết Mã Gia ta ở trong Trường Sinh môn có đệ tử nội môn, mà không biết rằng trưởng lão nội môn của Trường Sinh môn cũng là người của Mã Gia ta. Ta đã khổ luyện nhiều năm công pháp nội môn của Trường Sinh môn. Các ngươi lấy gì mà đấu với ta? Đồ phế vật, mau leo đi. Rốt cuộc có được không vậy? Đừng xem thường bộ giáp xích này. Mỗi phút trôi qua nó sẽ tăng thêm 5 kg. Trọng lượng hiện tại đã vượt quá giới hạn chịu đựng của ta. Mỗi khi lên một bậc, không chỉ trọng lượng bản thân tăng gấp đôi, mà cả trọng lượng của bộ giáp xích cũng sẽ tăng gấp đôi. Ta chỉ có thể cố gắng hết sức. 5 bậc này đã là giới hạn rồi. Thằng nhóc này còn đang mặc giáp xích nữa chứ. Không thể leo thêm được nữa. Linh Nhi, Ngọc Nhi. Mã Gia Học 9 bậc, hiện xếp hạng nhất. Đoạn Ngọc, Đoạn Linh Nhi 8 bậc, tạm xếp thứ hai. Đoạn Lãng 7 bậc, xếp hạng 3. Quả nhiên ta vẫn còn quá yếu. Mặc giáp xích căn bản không thể đạt tới 9 bậc. Người đứng thứ 3 với người đứng cuối cùng cũng chẳng có gì khác biệt cả. Xin lỗi chư vị, đã nhường rồi. Lợi dụng lúc hỗn loạn để đánh lén. Ta thấy gia phong của Mã Gia các ngươi cũng thường thôi. Đúng vậy, hạng nhất có được nhờ gian lận, có gì đáng khoe khoang chứ. Binh giả quỷ đạo dã. Trên chiến trường, quá trình không quan trọng, kết quả mới quan trọng. Đoạn gia chủ, đạo lý này bọn hậu bối đó không hiểu, ngài hẳn phải hiểu chứ. Không sao đâu, cuộc tỷ võ lần này đối kháng thực chiến mới là khâu quan trọng nhất. Hạng mục thứ hai, Trường Sinh yêu bài. Tất cả mọi người, bất kể dùng cách nào, người đầu tiên lấy được Trường Sinh yêu bài sẽ thắng. Thì khinh công, ta đi trước. Ngươi làm gì vậy? Linh Nhi muội muội e là đã hiểu sai rồi. Đây không phải là cuộc thi khinh công đơn thuần. Ngọc Nhi, hay
Bộ giáp xích này nặng quá. Ngươi muốn yêu bài hay muốn mạng của hắn? Tự mình chọn đi. Đừng bận tâm đến ta. Mã Gia đúng là hèn hạ. Không tồi. Đây mới là cách quyết đấu đúng đắn. Đứng lại. Đều là tại ngươi. Nếu không thì Ngọc Ca đã thành công rồi. Đợi sau khi khảo hạch gia tộc kết thúc, ta sẽ tự tay lấy mắt ngươi ra. Ta tuyên bố vòng tỷ thí thứ 2 kết thúc. Người thắng cuộc là Mã Gia học. Chư vị, 2 vòng tỷ thí trước đã kết thúc. Người thắng cuộc là Mã Gia học. Ta nghĩ vòng thi thứ 3 này không cần nữa đâu. Lần này trường sinh môn của ta chỉ chiêu mộ một đệ tử nội môn. Bất kể từ tư chất hay kỹ pháp mà nói, Mã Gia học đều vượt trội hơn hẳn. Tin rằng trong cuộc so tài cá nhân, các vị đệ tử gia tộc cũng khó lòng sánh kịp. Chi bằng ta đồng ý, để tránh làm mất thời gian của mọi người. Mỗi gia tộc các ngươi đều có thể chọn ra đệ tử xuất sắc nhất để so tài với con trai ta, Mã Gia học. Nhưng ta phải nhắc nhở các vị, quyền cước vô tình, bị đánh tàn, bị đánh phế thì công sức bồi dưỡng bao nhiêu năm qua sẽ đổ sông đổ bể. Trần gia chủ, ông có muốn cho con trai mình lên không? Lưu gia chủ, ông có muốn con trai mình nửa đời sau tàn phế không? Ta sẽ ở trên đài này đợi các ngươi trong thời gian 1 nén hương. Ai trong các ngươi không phục, cứ việc lên. Ta không phục. Điền gia, Điền Truyền Phương xin được lĩnh giáo. Điền Truyền Phương, thế hệ trẻ Dung Thành, võ giả xếp hạng top 10 mà không chịu nổi một đòn thế sao? Mộ Bạch chân nhân, quyền cước vô tình, cú đá này có hơi nặng. Xin lão chân nhân ban cho một ít thuốc trị bệnh phổi, để tránh cô ta nửa đời sau thành bệnh lao phổi. Ngọc ca, thực lực của chúng ta đều dưới Mã Gia học, phải làm sao đây? Lão thất phu, ta đã nhịn ngươi lâu lắm rồi. Ngươi không phải vẫn luôn ở Dung Thành, muốn tranh giành với Mã Gia ta sao? Ai mới là gia chủ số 1 Dung Thành? Sao bây giờ lại nhát gan thế? Hay là đứa con trai vất vả lắm mới sinh ra được của ngươi vô dụng, không dám lên lôi đài? Ta nói cho ngươi biết, cho dù ngươi có sinh thêm 10 đứa, 100 đứa, cũng đừng hòng thắng được con trai ta. Ngươi ăn nói ngông cuồng, ta xin lĩnh giáo. Ngọc ca, đánh hắn đi. Ngọc ca, tiểu tử, phục hay không phục? Không phục. Ngọc Nhi, không chịu nổi một đòn. Đây chính là thiên tài 100 năm có một của Đoạn gia các ngươi sao? Ta chuyên trị thiên tài, Đoạn gia các ngươi còn thiên tài nào nữa không? Đoạn Chính Hưng, trận chiến hôm nay cả Dung Thành sẽ biết Đoạn gia các ngươi bị Mã gia chúng ta đánh cho không chịu nổi một đòn. Ta khuyên ngươi sau này hãy tháo biển hiệu Đoạn gia xuống, quy phục dưới trướng Mã gia chúng ta. Ngươi không phải thích ngủ với nha đầu sao? Ta sẽ sắp xếp cho ngươi 5 đứa có đủ không?
Không đủ thì 10 đứa. Nhưng ta e rằng thân thể ngươi không chịu nổi giày vò đâu. Mã Tứ Hải, ngươi đừng quá ngông cuồng. Mẹ ơi, chỉ vì con là con riêng của Đoạn gia, mẹ từng là nha hoàn của Đoạn Chính Hưng, nên chúng ta phải bị người khác ức hiếp, phải bị người khác coi thường sao? Phải. Nói về tư chất thiên phú, con không bằng Đoạn Ngọc. Nói về xuất thân, con cũng không bằng Đoạn Linh Nhi. Nhưng con không tin sự sang hèn do xuất thân mang lại là không thể thay đổi được. Ngày mai là đại hội tỷ thí gia tộc 10 năm một lần. Nếu bây giờ chúng ta rời đi, sẽ bỏ lỡ cơ hội duy nhất để thay đổi vận mạnh. Đoạn Lãng, ngươi đang làm gì vậy? Ngươi chán sống rồi sao? Sư phụ, đệ tử hôm nay trái lời sư phụ, còn nhất định phải cởi bỏ áo giáp xích. Mong sư phụ tha thứ. Đó là cái gì? Chẳng lẽ thằng nhóc này sợ mất mạng, muốn mặc áo giáp ra trận sao? Chẳng lẽ đây chính là Vân Thiết Tỏa Tử Giáp trong truyền thuyết? Đoạn Lãng của Đoạn gia, xin chỉ giáo. Cuối cùng cũng chịu lên đài rồi. Muốn giành danh phận cho mẹ ngươi sao? Câm miệng. Cú đá này vẫn còn giữ sức. Đệ tử, con quá nhân từ rồi. Thằng nhóc này lại có thực lực như vậy. Con trai, phế hắn đi, đừng cho hắn bất kỳ cơ hội thở dốc nào. Đúng là đã khinh địch rồi. Ngươi cũng có chút thủ đoạn đó, nhưng chỉ với công phu mèo cào của ngươi mà cũng dám vọng tưởng chứng minh bản thân, thay đổi vận mệnh của ngươi và mẹ ngươi sao? Đừng hòng. Ngươi nói đủ chưa? Chưa. Chuyện xấu mặt của Đoạn gia các ngươi nói 3 ngày 3 đêm cũng không hết. Mẹ ngươi chưa cưới đã có thai, chạy đến Đoạn gia quyến rũ gia chủ, tìm cho ngươi một người cha hờ. Đoạn gia chủ vừa bị cắm sừng, lại còn làm cha nuôi con hoang. Biết nói lý lẽ với ai đây? Nghĩ đến là thấy ghê tởm, còn tức giận sao? Hôm nay ta nói thẳng ở đây, mạng của ngươi ta sẽ lấy. Đợi Đoạn gia quy phục dưới trướng Mã gia ta sẽ tiến mẹ con ngươi lên đường. The film Chán was sống. translated and narrated by Media. Võ công của Đoạn Lãng từ khi nào lại trở nên mạnh như vậy? Cha, con thấy mấy chiêu này của Đoạn Lãng không đơn giản đâu. Tiểu tạp chủng, nộp mạng đi. Đường đường là gia chủ Mã gia, lại đi so đo với vãn bối, thật là thua cả kỹ năng lẫn nhân phẩm. Đoạn gia chủ, hắn đối với ngươi mà nói chính là cái gai trong mắt, cái rằm trong thịt. Hôm nay ta giúp ngươi trừ bỏ hắn, ngươi nên cảm ơn ta. Tránh ra, Đoạn Lãng là con trai ta. Ngươi muốn làm tổn thương nó thì phải qua được cửa ải của ta trước đã. Được thôi, hôm nay cả già lẫn trẻ ta sẽ xử lý một thể. Nộp mạng đi. Tiêu rồi, cú đấm này e rằng có thể lấy mạng thằng nhóc. Không kịp rồi, thằng nhóc này đã sợ đến ngây người rồi. Thằng nhóc này muốn cứng rắn chịu đựng cú đấm này. Chuyện này e rằng cú đấm này có sức mạnh ngàn cân. Ngay cả ta cũng không đủ tự tin để tiếp. Người trẻ tuổi này không hề đơn giản. Mộ Bạch chân nhân, cha con Mã gia luân phiên ra trận, cũng không địch lại con ta. Đoạn Lãng, ta thấy đại hội gia tộc này nên kết thúc rồi chứ. Ta tuyên bố
Cuộc khảo hạch gia tộc của Trường Sinh Môn lần này kết thúc tại đây. Người trở thành đệ tử nội môn của Trường Sinh Môn là... Khoan đã. Mã Bá Nha, trưởng lão Trường Sinh Môn. Đại ca, đại bá, với tư cách là chủ khảo của cuộc khảo hạch lần này, ta tuyên bố người chiến thắng cuối cùng là đệ tử của Mã gia, Mã gia học. Mộ Bạch ơi Mộ Bạch, những năm qua, ngày tháng người ở Trường Sinh Môn sống quá thoải mái rồi, đến cả quy tắc của bổn môn cũng quên rồi sao? Xin Mã trưởng lão chỉ giáo. Trường Sinh Môn quy định, thân phận không rõ ràng, xuất thân không chính đáng, phẩm hạnh không nhất quán, đích thứ không rõ ràng, không được gia nhập Trường Sinh Môn. Ta hỏi ngươi, thằng nhóc tên Đoạn Lãng này có thân phận gì? Mã trưởng lão, Đoạn Lãng đương nhiên là con cháu Đoạn gia ta, là con trai của Đoạn Chính Hưng ta. Toàn bộ Dung Thành đều biết, năm đó khi ngươi cưới Diệp Gia Nam về nhà, trong bụng nàng đã có thai rồi. Ngươi có bằng chứng gì chứng minh nó là con của ngươi? Mã trưởng lão, Đoạn Lãng là con trai của Đoạn Chính Hưng ta, cũng là thiếu gia đường đường chính chính của Đoạn gia. Còn về việc mẹ của nó, Diệp Gia Nam, mang thai vào phủ, hoàn toàn là tin đồn nhảm. Được, nếu cái sừng này ngươi đội mà vẫn thấy ngọt ngào như vậy, ta cũng không tiện nói thêm gì. Nhưng quy tắc của Trường Sinh Môn chính là quy tắc. Ta nói nó không thể gia nhập Trường Sinh Môn là không thể. Ngươi nói nhiều như vậy chẳng phải là vì che chở cho Mã gia các ngươi sao? Chúng ta không phục. Ngươi lấy công làm tư. Chúng ta không phục. Không phục. Đoạn gia chủ, ngươi phải chịu trách nhiệm cho lời nói của mình đấy. Con trai ta, Đoạn Lãng, đã chiến thắng trong cuộc đại hội gia tộc lần này, là điều ai cũng thấy rõ. Đúng vậy, ta khẩn cầu Mộ Bạch chân nhân, xin môn chủ Trường Sinh Môn hãy chủ trì công đạo cho chúng ta. Xin môn chủ Trường Sinh Môn hãy chủ trì công đạo cho chúng ta. Chủ trì công đạo. Ồn ào. Trường Phong, hộ pháp của Trường Sinh Môn. Bái kiến hộ pháp. Đồ nhi bái kiến sư phụ. Không ngờ bọn họ lại có mối quan hệ như vậy. Sư phụ, Đoạn gia Dung Thành không hài lòng với kết quả đại hội gia tộc lần này, lại còn gây rối vô cớ. Các người thật sự nghĩ Trường Sinh Môn ta là cái miếu từ thiện sao? Cái gọi là danh không chính thì ngôn không thuận. Ta không yêu cầu mỗi một đệ tử Trường Sinh Môn đều xuất thân danh môn, nhưng ít nhất huyết thống phải thuần khiết. Người một kẻ không biết cha ruột mình là ai thì thôi đi, nếu mà vào môn hạ Trường Sinh Môn của ta, chẳng phải sẽ khiến võ lâm thiên hạ cười chê sao? Đoạn Chính Hưng, ngươi có hiểu ý ta không? Đây vốn dĩ là quy tắc của Trường Sinh Môn, không còn cách nào khác. Nếu muốn trách thì hãy trách Đoạn Chính Hưng đó bị sắc dục làm mờ mắt, chẳng phải sao? Hộ pháp, ngươi không cần nói nhiều nữa. Cuộc tỉ thí gia tộc lần này, môn chủ vô cùng coi trọng. Lát nữa lão nhân ra người nhất định sẽ đích thân đến. Ta khuyên các ngươi nếu biết điều thì hãy mau chóng rời đi, bằng không lão nhân ra người không vui, sẽ diệt sạch cả Đoạn gia của ngươi, diệt sạch cả Đoạn gia của ta. Đây chính là thủ đoạn của Trường Sinh Môn sao? Các ngươi dựa vào cái gì? Ta cố tình muốn đợi môn chủ đến để hỏi cho ra lẽ. Dựa vào cái gì sao? Dựa vào Đoạn gia của các ngươi. Trước mặt Trường Sinh Môn thì mạng như kiến hôi. Dựa vào sư phụ của ta, là chủ khảo quan của cuộc đại tỷ thí gia tộc lần này. Dựa vào ngươi là một kẻ không danh không phận. Đủ chưa? Ta thấy Trường Sinh Môn của các ngươi cũng chỉ có thế mà thôi. Lớn mật, dám nói lời bất kính với Trường Sinh Môn, chán sống. Sư phụ, Đồ nhi. Sư phụ, sao có thể để con bị đám phế vật này ức hiếp chứ? Người rốt cuộc là ai? Vì sao dám can thiệp vào chuyện của Trường Sinh Môn ta? 100 năm đã trôi qua rồi, Trường Sinh Môn của các ngươi vẫn không thay đổi chút nào nhỉ? Bộ quần áo này vẫn kém xa như vậy. Láo xược, dám nói chuyện với hộ pháp của chúng ta như vậy. Ngươi không muốn sống nữa sao? Theo lão phu thấy, kẻ không muốn sống là các ngươi mới đúng. Cuộc đại tỷ thí này, lão phu đã xem từ đầu đến cuối. Rõ ràng là đồ đệ của lão phu, Đoạn Lãng, đã giành được hạng nhất. Kết quả các ngươi lại gian lận, đánh cháo khái niệm. Trường Sinh Môn này sao lại sinh ra đám vô dụng như các ngươi chứ?
Ngươi còn dám ở đây khoa tay múa chân. Lát nữa môn chủ đến rồi, ngươi muốn đi cũng không đi được đâu. Môn chủ cái quái gì chứ? Cho dù môn chủ của các ngươi có đến, trước mặt lão phu cũng phải ngoan ngoãn nghe lời. Ngươi dám sỉ nhục môn chủ. Sư phụ, cẩn thận. Đồ Nhi, vi sư vốn dĩ muốn chơi đùa với hắn, kết quả hắn lại không tự lượng sức mình, chịu chút khổ sở cũng tốt. Lão phu ở đây, hôm nay cho dù Thiên Vương lão tử có đến, thì hạng nhất này cũng là của Đoạn Lãng. Đi, gọi môn chủ của các ngươi đến đây và dập đầu 3 cái trước mặt lão phu. Lão phu có lẽ sẽ tha cho các ngươi tội bất kính với đồ đệ của ta. Vừa không hợp ý đã ra tay đánh người. Cô nương là thần thánh phương nào? Chúng ta có từng đắc tội với cô sao? Thiên Hải, Huyền Thiên Tông Bắc Cảnh. Thiên Hải của Huyền Thiên Tông Bắc Cảnh. Ninh Hồng Dạ, Huyền Thiên Tông Bắc Cảnh. Ninh Hồng Dạ của Huyền Thiên Tông Bắc Cảnh. Huyền Thiên Tông sao? Tông môn lớn nhất Bắc Cảnh. Chúng ta và Huyền Thiên Tông vốn không có liên quan gì. Bớt nói nhảm đi. Giao thánh nữ Bắc Cảnh ra đây, sẽ tha cho các ngươi khỏi mất mạng. Thánh nữ Bắc Cảnh. Thánh nữ của Bắc Cảnh sao lại xuất hiện ở Đoạn gia của chúng ta chứ? Thánh nữ Bắc Cảnh gì chứ? Chúng ta không quen biết. Đoạn gia không có người này. Cút khỏi Đoạn gia cho ta. Có hay không? Ngươi nói không tính. Chúng ta cần tìm kiếm một chút. Ta xem ai dám. Lần này chỉ là cho các ngươi một chút giáo huấn, lần sau sẽ không đơn giản như vậy đâu. Hỗn xược. Võ Mèo Cào, khuyên ngươi đừng phí sức nữa. Đại ca, Đoạn Lãng cũng không phải đối thủ của hắn. Nam Cảnh các ngươi quả thật yếu hơn. Tự xưng là đại gia tộc, cũng chỉ đến thế mà thôi. Những năm nay bị Bắc Cảnh chúng ta áp chế cũng không oan uổng. Hắn còn không phục. Được, để ta đến giáo huấn cái tên tiểu tử lông bông này một chút. Đủ rồi. Đây cũng là lý do ta tức giận. Bỏ vị trí thánh nữ Bắc Cảnh không làm, chạy đến đây làm vợ của một tên gia chủ phế vật như ngươi, lại còn là không danh không phận. Ngươi nói xem, ta có tức giận không? Mẹ của ta là con gái của ngươi. Ngươi không xứng gọi nó là mẹ. Ngươi căn bản không nên xuất hiện trên thế giới này. Ngươi nghe thấy rồi chứ, Đoạn Lãng? Một ngày là nghiệt chủng, cả đời đều là nghiệt chủng. Ta bảo ngươi câm miệng. Vậy ta sẽ lấy mạng ngươi trước. Đừng trách ta không mang tình ông cháu. Gia Nam, nàng ta lại có thân thủ như vậy sao? Cha, lâu rồi không gặp. Được. Ta còn tưởng con cả đời này đều sẽ trốn đi, không muốn gặp ta. Đã nhiều năm như vậy rồi. Võ công của con quả nhiên không hề suy giảm chút nào. Quả không hổ là con gái của ta. Cha, ngài quả không hổ là tông chủ Huyền Thiên Tông, vẫn tàn nhẫn như vậy. Suýt chút nữa ngài đã lấy mạng cả cháu ruột của mình rồi. Ta tàn nhẫn? Năm đó con bỏ nhà ra đi, chẳng lẽ không tàn nhẫn sao? Con lén lút giấu ta gả cho cái tên phế vật này, rồi sinh con trai, chẳng lẽ không tàn nhẫn sao? Họ là gia đình của con, mãi mãi là như vậy. Con khuyên người bây giờ lập tức rời khỏi đây. Con không muốn gặp lại người nữa. Người cũng đừng quấy rầy cuộc sống của con. Từ khoảnh khắc con trở thành con gái của ta, con đã định sẵn không phải là người bình thường. Con không thể tận hưởng những lựa chọn của người bình thường, bởi vì con là tiên thiên thánh thể, thánh nữ của Bắc Cảnh ta. Ta cho con 2 lựa chọn. Thứ nhất, đi theo ta, ta sẽ tha cho bọn chúng một mạng. Thứ hai, lấy mạng bọn chúng, rồi con đi theo ta.
Cha có biết vì sao năm đó con lại rời khỏi Bắc Cảnh không? Cha có từng xem con như con gái ruột của mình không? Trong mắt cha, con chỉ là một món hàng, phải không? Thánh nữ Huyền Thiên gì chứ? Thiên Tông, Địa Tông gì chứ? Con chỉ muốn là một người con gái bình thường. Nhưng còn cha thì sao? Vì lợi ích, cha gả con đến Dạ Lang tộc chỉ để một ngày nào đó có thể trở thành tông chủ Huyền Thiên Tông, khống chế Bắc Cảnh. Được thôi, ước nguyện của cha đã thành hiện thực rồi đó. Con nói cho cha biết con sẽ không quay về đâu. Con không muốn sống những ngày tháng như vậy nữa. Con chỉ muốn sống cuộc sống của người bình thường. Được. Hơn 20 năm không gặp, chúng ta không cần thiết vừa gặp mặt đã đánh đấm. Con đi theo ta. Vài năm nữa, vị trí tông chủ Huyền Thiên Tông này sẽ là của con. Con còn gì không hài lòng, ta đều có thể bù đắp cho con. Con đã nói là con không muốn về với cha. Những người đang đứng ở đây mới là gia đình của con. Con khuyên cha hãy rời đi ngay lập tức. Con sẽ không quay về đâu, trừ khi cha lấy mạng con. Vậy thì con đừng trách. Cha đây tàn nhẫn. Mẹ, con gái, từng chiêu, từng thức của con đều là do ta dạy. Con lấy gì mà đấu với ta? Thả mẹ ta ra. Nghiệt chủng, không có phần cho ngươi nói. Khoan đã. Lâm tông chủ, tất cả những chuyện này đều là lỗi của ta. Năm đó ta đã cứu Gia Nam. Sau khi say rượu, đã có quan hệ với nàng. Tất cả là lỗi của ta. Dù ta không biết cô ấy là thánh nữ Bắc Cảnh, nhưng ta không có gì để nói. Thế nhưng, Đoạn gia là vô tội. Lãng Nhi là vô tội. Chính Hưng, ông đừng nói nữa. Bấy nhiêu năm qua, ta chưa từng hối hận bất kỳ lựa chọn nào. Lãng Nhi, mẹ, con vẫn luôn muốn biết vì sao mẹ lại sống một cuộc đời hèn mọn. Bởi vì mẹ không muốn con giống mẹ, bị số phận trói buộc. Nam Cảnh hay Bắc Cảnh gì đó, hay tông môn nào cũng không quan trọng. Điều quan trọng là có thể sống một cuộc đời bình dị. Thế nhưng con đã trưởng thành rồi, con có chủ kiến của riêng mình. Mẹ không có quyền can thiệp. Lãng Nhi, con lại đây. Mẹ có một thứ muốn tặng con. Mẹ, Lâm Xung, ngươi ở Bắc Cảnh làm càn, lấy mạng người vô tội vạ. Đến Nam Cảnh, ngươi cũng ngang ngược như vậy. Ta Huyền Nguyệt là người đầu tiên không đồng ý. Đã sớm muốn lĩnh giáo công pháp của cao thủ số 1 Nam Cảnh rồi. Gặp gỡ bất ngờ còn hơn mời gọi. Lãng Nhi, trong cơ thể con di truyền tiên thiên thánh thể của mẹ. Trước đây mẹ đã dùng 20 năm để phong ấn nó, bây giờ sẽ lập tức giải phong ấn cho con. Được. Ta chưa từng thấy uy lực của tiên thiên thánh thể. Bớt nói nhảm đi. Ra tay. Không cần tông chủ ra tay, chúng ta lên. Uy lực của thánh thể tiên thiên này thì ra lại mạnh mẽ đến vậy. Không đúng, nhìn kìa. Không ngờ phải không, ta còn có chiêu sát thủ này nữa. Sư thúc, viên đan dược này của hắn có thể cưỡng ép tăng cường tu vi. Đau thương bất nhập, không sợ đau đớn, không thể tấn công mạnh. Sức mạnh của tông môn số 1 Nam Cảnh cũng chỉ đến thế mà thôi, chi bằng quy phục Bắc Cảnh của ta.
để chúng ta thống nhất Nam Bắc. Làm minh chủ võ lâm thì sao? Lâm Xung, bấy nhiêu năm qua ta đã biết, ngươi liên kết với hoa tộc và quốc gia khác, âm mưu thôn tính võ lâm ta. Ngươi sẽ không thể đạt được đâu. Nếu đã không biết điều, vậy thì chầu trời đi. Tiên thiên thánh thể, thụ mạnh từ trời, tâm không tạp niệm, đạo pháp tự nhiên. Tốt, bấy nhiêu năm qua, người có thể khiến ta dốc hết toàn lực không có mấy tên đâu. Mã Bá Nha, đã đến lúc các ngươi cống hiến sức mạnh của mình rồi. Không ngờ phải không? Ta đã đột phá xiềng xích của nhân loại. Người rắn đồng tu cuối cùng đã có được sức mạnh của bát kỳ đại sa. Mẹ không sao. Cha, những thi thể này xử lý thế nào? Gia Nam, tông chủ Huyền Thiên Tông dù sao đó cũng là phụ thân của cô. Cô xem, ta chẳng qua chỉ là một đứa con gái nuôi của ông ta. Từ khi ông ta bắt ta cả đến Dạ Lang, tình phụ tử của chúng ta đã đoạn tuyệt rồi. Đốt đi. Đi thôi, chúng ta về nhà. Sư thúc, hy vọng người có thể tiếp nhận vị trí trưởng môn Trường Sinh môn, dẫn dắt môn đồ thống nhất võ lâm Nam Bắc. Trưởng môn Trường Sinh môn, ta không thể đảm nhiệm. Hiện giờ, Huyền Thiên Tông và Tàn Dư Mã gia đều đã nhận được sự trừng phạt thích đáng. Bây giờ, ta muốn an tâm ở bên mẹ của ta. Nhị ca, nếu huynh còn không đồng ý với hắn có thể sẽ quỳ mãi không dậy đó. Đúng vậy, nhìn khắp giang hồ cũng chỉ có ngươi mới có thể thống nhất võ lâm Nam Bắc. Hơn nữa, ngươi còn là tiên thiên thánh thể. Lãng Nhi, những năm qua, hai mẹ con theo ta đã phải chịu thiệt thòi rồi. Ta hứa với con, sau này sẽ đối xử tốt với mẹ của con. Thế giới rộng lớn như vậy, con cũng nên ra ngoài xem thử rồi. Lãng Nhi cũng đã trưởng thành rồi, cứ để nó đi theo quyết định của chính mình đi. Lãng Nhi, năng lực càng lớn, trách nhiệm càng lớn. Nhị thúc ủng hộ con, cố lên. Hiện tại ta còn non kinh nghiệm, đợi ta đến Trường Sinh môn tu luyện 10 năm 8 năm rồi hãy nói đến chuyện đảm nhiệm chức trưởng môn. Sư thúc, người đồng ý ở lại Trường Sinh môn tu luyện rồi sao? Chúc mừng sư thúc, đã có thể ở lại Trường Sinh môn